Đại chúng thân mến, đêm nay nếu trái tim quý vị vẫn còn nặng, nếu tâm quý vị vẫn lạc giữa những điều chưa thể buông, thì bài pháp này dành cho quý vị. Có những nỗi đau không ai nhìn thấy, nhưng nó nằm im trong tâm ta như một mũi gai không chịu rút ra. Ta nói rằng ta ổn, nhưng lòng ta ngổn ngang. Ta nói rằng ta mạnh mẽ, nhưng bước chân lại chênh vênh. Chúng ta đến với cuộc đời này mang theo hai bàn tay trắng, nhưng rồi bằng cách nào đó, ta lại chất đầy trên vai vô số thứ. Kỳ vọng của người khác, trách nhiệm của chính mình, nỗi đau từ quá khứ và cả những điều ta chưa bao giờ đủ dũng khí thừa nhận. Có bao giờ đại chúng tự hỏi, tại sao những chuyện cũ đã qua vẫn ám lấy mình đến tận bây giờ? Tại sao càng cố quên, ta lại nhớ nhiều hơn? Tại sao càng nắm chặt, ta lại càng đau khổ? Hôm nay, tôi muốn chia sẻ với đại chúng một bài pháp: Địa tạng và nghệ thuật buông bỏ. Nhưng trước khi đi vào phần đầu tiên, tôi xin được nói điều này. Nếu lời pháp này chạm đến trái tim đại chúng, nếu nó giúp quý vị giải tỏa phần nào những nỗi lực không thể nói thành lời, thì xin đại chúng đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để lan tỏa những hạt giống của bình an không chỉ cho riêng ta, mà cho cả những ai đang lạc lối như ta từng lạc lối. Phần 1. Buông bỏ không phải là từ bỏ mà là trở về. Đại chúng thương mến, trong giáo pháp của Đức Địa Tạng có một điều mà người tu học thường hiểu lầm: buông bỏ không phải là từ bỏ, không phải là quay lưng, không phải là vô tình lạnh lùng. Buông bỏ trong tinh thần của Địa Tạng là trở về. Trở về với đâu? Trở về với chính mình. Trở về với tự do trong tâm. Trở về với bình an vốn sẵn. Khi ta còn nhỏ, ta rất nhẹ nhàng với cuộc sống. Một đứa trẻ có thể khóc thật lớn khi đau, rồi chỉ vài phút sau lại cười như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Đứa trẻ không có quá khứ, không có bám giữ, không có nỗi sợ mất mát. Nó sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Nhưng rồi, càng lớn, ta càng chất lên người mình những vòng dây trói buộc. Phải thành công. Phải khiến người ta hài lòng. Phải giữ hình ảnh. Phải kiểm soát mọi thứ. Và thế là ta đánh mất sự tự do nguyên sơ đó. Địa Tạng dạy rằng nỗi đau không nằm trong sự việc mà nằm trong sự nắm giữ. Không phải vì người đó rời đi nên ta đau, mà vì ta không chấp nhận việc họ đã rời đi. Không phải vì hoàn cảnh khó khăn nên ta mệt, mà vì ta chống lại những gì đang diễn ra. Nỗi đau không đến từ mất mát. Nỗi đau đến từ kháng cự. Có lần một Phật tử hỏi tôi: Thầy ơi, con buông một người mà con thương nhất, nghĩa là con không còn thương nữa sao? Tôi mỉm cười và nói: buông bỏ không phải là hết thương. Buông bỏ là thương mà không còn đau. Nếu giữ lại khiến ta bị tổn thương, thì buông bỏ chính là hành động yêu thương chính mình. Buông bỏ là một hành trình rất lạ. Nó bắt đầu bằng việc buông người khác, nhưng kết thúc bằng việc tìm lại chính mình. Buông nỗi nhớ để trái tim mình được thở. Buông cố chấp để trí tuệ được sáng. Buông kỳ vọng để tình thương được tự do. Buông không phải là thua cuộc. Buông là chiến thắng chính mình. Buông không phải là chạy trốn. Buông là đối diện một lần cuối với tất cả tỉnh thức. Buông không phải là dừng yêu. Buông là yêu mà không còn dính mắc. Buông bỏ là hành trình của trí tuệ. Đại chúng thân mến, Địa Tạng Vương Bồ Tát là biểu tượng của hạnh nguyện lực và từ bi kiên cường. Người cứu độ chúng sinh nơi địa ngục không phải bằng sức mạnh mà bằng sự thấu hiểu. Ngài nhìn thấy một sự thật: người đau khổ nhiều nhất là người không thể buông. Chúng ta không đau vì chuyện xảy ra. Chúng ta đau vì chúng ta cứ ôm nó hoài. Ta ôm những ký ức cũ như ôm một chiếc hộp đầy gai. Ta ôm càng lâu, máu càng chảy nhiều. Ta đau nhưng vẫn không buông. Vì sao? Vì ta sợ rằng nếu buông
ta sẽ mất. Mất người đó, mất hình ảnh đó, mất một phần của chính mình. Nhưng Địa Tạng dạy rằng không có gì thực sự thuộc về ta để mà mất. Người đến bên đời ta cũng chỉ là đi ngang qua đời ta. Ký ức ta trân trọng cũng chỉ là khoảnh khắc đã đi qua. Cảm xúc trong tim cũng chỉ là đám mây trôi. Buông bỏ không phải là quay lưng với điều cũ. Buông bỏ là mỉm cười và bước tiếp. Buông bỏ không phải là quên. Buông bỏ là không còn đau khi nhớ lại. Buông bỏ không phải là từ bỏ điều mình yêu. Buông bỏ là từ bỏ nỗi đau khi giữ. Một người không thể buông bỏ là người lầm tưởng rằng hạnh phúc nằm trong những gì mình nắm giữ. Nhưng Địa Tạng dạy, hạnh phúc nằm trong những gì mình thả xuống. Ta có thể chọn nắm để khổ, buông để tự do. Tự do luôn là một lựa chọn. Nếu đại chúng cảm thấy đoạn pháp thoại này đang chạm vào điều gì đó trong trái tim mình, xin hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, like và chia sẻ bài pháp này đến những ai đang cần nghe. Một thiền sinh đến hỏi vị thầy: Thầy ơi, con khổ quá vì con yêu một người. Con không thể buông được. Thầy hỏi: Con đang nắm cái gì vậy? Thiền sinh cúi đầu, im lặng. Một lúc lâu, thầy nói: Nếu con đang nắm một cục than đang cháy, con có cần suy nghĩ phải buông lúc nào không? Không. Chỉ cần nhận ra nó đang đốt cháy mình, ta tự động buông. Buông bỏ không phải là cố gắng thả. Buông bỏ là nhận ra mình không cần giữ nữa. Phần 2 buông bỏ bắt đầu từ việc thấy rõ vô thường. Đại chúng thương mến, tôi mời đại chúng ngồi yên lại một chút, chỉ lắng nghe và thở thật sâu. Vì bây giờ chúng ta sẽ bước vào một cánh cửa quan trọng. Con đường buông bỏ bắt đầu từ việc thấy rõ vô thường. Chỉ khi thấy vô thường, ta mới không cố giữ. Chỉ khi hiểu vô thường, ta mới dám buông. Ngày hôm nay, tôi muốn nói với đại chúng bằng tất cả sự chân thành trong trái tim mình rằng không có điều gì trong cuộc đời này là mãi mãi. Không có ai đi cùng ta đến cuối đường đời. Không có bất cứ thanh xuân nào giữ được màu xanh cũ. Không có nỗi đau nào là bất biến. Và cũng không có hạnh phúc nào mà ta có thể đóng băng lại cho riêng mình. Tất cả đều là vô thường. Tất cả đều đến để đi. Có lần một người phụ nữ đến gặp tôi, nước mắt chị chảy dài, giọng nghẹn: Thầy ơi, con đã cố giữ người đó suốt 3 năm. Nhưng tại sao càng cố giữ, con càng mất? Con đã sai chỗ nào? Tôi nhìn chị và nói rất chậm từng chữ: Không phải con sai. Con chỉ đang cố giữ một điều vốn dĩ thuộc về vô thường. Chị im lặng rồi bật khóc. Chúng ta không đau vì mất đi. Chúng ta đau vì không chấp nhận rằng sự mất đó là điều chắc chắn sẽ xảy ra. Đại chúng thử nghĩ xem. Chiếc lá cuối mùa thu rớt xuống. Ta không đau vì ta biết lá phải rơi. Mùa hè đi qua. Ta không buồn vì ta biết mùa thu đang đến. Con suối chảy xuôi. Ta không níu vì ta biết dòng suối vốn không dừng lại. Vậy tại sao có những người rời khỏi cuộc đời ta, ta lại không thể buông? Bởi vì ta không chịu nhìn sự thật. Người đó cũng chỉ là một mùa trong cuộc đời ta. Địa Tạng Vương Bồ Tát dạy: Vạn pháp do duyên sinh. Duyên đổ thì gặp, duyên hết thì đi. Ta đau không phải vì duyên hết. Ta đau vì ta muốn níu giữ khi duyên đã hết. Chúng ta phải chấp nhận một chân lý. Đến là duyên, đi là nợ đã trả xong. Không ai rời đi khi còn việc phải làm với ta. Không ai ở lại khi tất cả đã đủ đầy. Có một câu trong kinh Địa Tạng mà tôi vô cùng trân trọng:
Tâm bình, thế giới bình. Tâm ta chấp thì ta khổ. Tâm ta buông thì ta bình an. Buông bỏ không phải là cố quên. Buông bỏ là thấy rõ bản chất vô thường, rồi tự nhiên tâm nhẹ. Giống như khi ta hiểu rằng mặt trời sẽ lặn mỗi chiều, ta không đau khổ vì bóng tối. Giống như khi ta biết rằng bông hoa sẽ tàn, ta trân trọng hơn khoảnh khắc nó đang nở. Vô thường không làm ta buồn. Vô thường khiến ta trân quý. Đại chúng thương mến, hãy để tôi kể cho đại chúng nghe một câu chuyện thật. Có một cặp vợ chồng lớn tuổi nắm tay nhau đi dạo trong sân chùa. Tôi hỏi họ, bí quyết hạnh phúc của hai bác là gì? Người chồng cười hiền, thầy biết không, tụi con yêu nhau không phải vì tụi con giỏi dữ, mà vì tụi con biết rằng một ngày nào đó tụi con sẽ mất nhau. Người vợ nhìn chồng, ánh mắt đầy thương. Tụi con trân trọng từng ngày vì biết nó không còn nhiều. Vô thường không lấy đi hạnh phúc. Vô thường làm cho hạnh phúc trở nên trọn vẹn hơn. Nhưng đa phần chúng ta sống ngược lại. Khi còn nhau, ta xem nhẹ. Đến lúc mất rồi, ta lại tiếc nuối. Khi còn trẻ, ta phung phí thời gian. Đến khi già, ta tiếc từng khoảnh khắc. Khi cha mẹ còn sống, ta bận rộn với thế giới ngoài kia. Đến khi cha mẹ nằm xuống, thế giới trong ta mới sụp đổ. Vì sao? Vì ta quên mất vô thường. Chỉ cần nhớ vô thường, ta sẽ sống khác đi. Ta sẽ yêu bằng cả trái tim. Ta sẽ trân trọng từng khoảnh khắc. Ta sẽ bớt giận, bớt hơn thua, bớt cố chấp. Và ta sẽ dễ dàng buông bỏ hơn. Địa Tạng dạy, không ai giữ được điều gì, kể cả thân này. Nếu ngay cả thân ta cũng không giữ được, thì còn điều gì ta giữ được? Chiếc áo ta mặc hôm nay sẽ bạc màu. Ngôi nhà ta mua, một ngày sẽ thuộc về người khác. Người ta thương, một ngày cũng không còn bên ta. Vô thường không phải là lời cảnh báo. Vô thường là lời nhắc nhở. Trân quý đi trước khi quá muộn. Đại chúng thân mến, nếu ngay lúc này trong tim quý vị có một điều gì đó không thể buông, hãy tự hỏi mình một câu. Điều này có còn tồn tại cùng tôi trong 5 năm nữa không? Nếu câu trả lời là không, vậy tại sao hôm nay ta lại đánh đổi bình an của mình vì nó? Một người làm ta tổn thương năm nay, sang năm họ có khi đã chẳng còn xuất hiện trong cuộc sống của ta. Một nỗi đau khiến ta mất ngủ hôm nay, vài tháng nữa có khi ta không còn nhớ vì sao mình từng khóc. Tất cả là vô thường. Không điều gì đáng để ta đánh mất bình an của chính mình. Đại chúng thương mến, ở đoạn trước, tôi và đại chúng đã cùng nhìn thấy bản chất tất cả đều vô thường đến rồi đi, không có gì thuộc về ta. Nhưng câu hỏi lớn nhất là, nếu biết vô thường, tại sao ta vẫn không thể buông? Đây chính là chỗ mà phần lớn chúng ta vướng mắc. Ta biết mọi thứ rồi sẽ kết thúc. Ta hiểu duyên hợp rồi duyên tan. Ta nghe vô thường bao lần trong kinh, trên pháp thoại, trong đời sống. Nhưng tâm ta vẫn đau. Tâm vẫn không buông. Vì sao? Vì ta luôn nghĩ nó vô thường, nhưng nó không được phép rời bỏ con. Đại chúng ạ, chúng ta thường chấp rằng vô thường xảy ra với người khác, chứ không phải với mình. Khi thấy người ta mất mát, ta nói, thôi, vô thường mà ráng vượt qua nhé. Nhưng khi chính ta mất mát, ta lại thét lên, tại sao chuyện này xảy ra với con? Người ta mất người thương, ta khuyên được. Ta mất người thương, ta gục ngã. Tại vì trí tuệ thuộc về cái đầu, còn đau khổ nằm ở trái tim. Chúng ta nghe vô thường bằng lý trí, nhưng không sống với vô thường bằng trái tim. Cho nên ta mới đau.
Cái làm ta đau không phải là mất người khác. Cái làm ta đau là mất hình ảnh mà ta đã xây dựng về họ. Người đó rời đi chưa chắc đã làm ta đau, nhưng ký ức về họ trong ta thì ở lại và cứa vào tim. Ta đau không phải vì họ thay đổi, mà vì ta không chấp nhận rằng người ta thương cũng có thể thay đổi. Ta nghĩ tình yêu phải giống như một bức tượng, đẹp bất động mãi mãi. Nhưng tình yêu không phải tượng đá. Tình yêu là một dòng sông. Dòng sông muốn chảy, còn ta lại muốn đóng băng nó. Cho nên ta đau. Ta không sợ buông. Ta sợ sau khi buông mình sẽ trống rỗng. Ta không sợ mất người đó. Ta sợ mất cảm giác được yêu, được cần, được quan trọng. Ta không sợ rời khỏi ký ức. Ta sợ khi không còn ký ức đó, ta chẳng còn điều gì để bám vào. Ta níu giữ cái cũ vì ta sợ không có gì mới tốt hơn. Nhưng Địa Tạng dạy, buông cũ mới đến. Bàn tay đang nắm một hòn đá nhọn thì không thể nhận lấy một đóa hoa. Muốn nhận hoa, ta phải buông đá trước. Đại chúng thương, hãy đặt tay lên tim mình và hỏi, ta đau vì người ấy hay ta đau vì cái tôi? Khi một người rời đi, ta không chỉ mất họ, ta mất phiên bản của chính mình khi ở bên họ. Và đó mới là điều làm ta đau nhất. Nỗi đau lớn nhất không phải là mất người mình yêu. Nỗi đau lớn nhất là đánh mất chính mình khi yêu họ. Đôi khi ta không buông được không phải vì ta quá thương, mà vì ta đã đặt giá trị của mình vào họ. Có người rời đi mang theo niềm vui của ta. Có người rời đi mang theo lòng tự trọng của ta. Có người rời đi mang theo cái tôi đã cố xây dựng bấy lâu. Và ta nghĩ chỉ cần giữ được họ, ta sẽ ổn. Nhưng Địa Tạng nói, tâm nương tựa vào người thì khổ, tâm nương tựa vào pháp thì an. Nương vào người sẽ mất, nương vào pháp vững chãi. Buông bỏ không phải là mất. Buông bỏ là trả lại những gì không thuộc về mình. Người đến cảm ơn, người đi mỉm cười, vì họ hoàn thành vai trò của họ trong cuộc đời ta rồi. Nếu ai đó rời bỏ ta, họ không lấy gì đi cả. Họ chỉ trả ta về với chính mình. Đại chúng thân mến, chúng ta thường nghĩ rằng nếu con buông, con sẽ trở nên cô đơn. Không, buông bỏ không làm ta cô đơn. Buông bỏ chỉ cho ta một không gian để gặp lại chính mình. Chúng ta đã từng dành quá nhiều năng lượng cho người khác. Giờ là lúc quay về chăm sóc trái tim mình. Thay vì hỏi, làm sao để giữ họ lại? Hãy hỏi, làm sao để giữ bình an của chính mình? Địa Tạng không dạy ta giữ người. Địa Tạng dạy ta giữ tâm. Đại chúng thân mến, nếu ngay lúc này trong trái tim quý vị đang có một điều gì đó khiến quý vị chưa thể buông, tôi muốn gửi đến quý vị câu này, lời của một vị thiền sư. Cái gì thuộc về mình, dù buông nó vẫn ở lại. Cái gì không thuộc về mình, dù giữ cũng sẽ rời đi. Buông bỏ không phải là mất. Buông bỏ là tôn trọng luật vận hành của nhân duyên. Đại chúng thân mến, tôi muốn kể cho đại chúng nghe một câu chuyện ngắn mà tôi luôn mang trong lòng mỗi khi nói về buông bỏ. Có một người phụ nữ đến gặp tôi, đôi mắt sâu thẳm, mệt mỏi như đã khóc qua nhiều đêm. Chị nói, thầy ơi, con đã buông một người, nhưng sao tim con vẫn đau như chưa bao giờ rời xa. Tôi mỉm cười hỏi lại, con đã buông người đó hay con chỉ buông tay nhưng vẫn giữ họ trong tim? Chị im lặng. Đại chúng có từng như thế không? Ngoài miệng thì nói con buông rồi, nhưng trong lòng thì ngày nào cũng ôm lấy ký ức. Có khi ta tưởng như buông bỏ là hành động của đôi tay,
Nhưng thật ra buông bỏ là quyết định của trái tim. Địa Tạng Vương dạy rằng buông bỏ không phải quên, buông bỏ là không còn bị ràng buộc. Chúng ta có thể nhớ một người, nhớ một chuyện mà không đau khổ về nó nữa. Chúng ta có thể trân trọng ký ức mà không bị ký ức kéo về quá khứ. Buông bỏ không phải mất mát. Buông bỏ là lựa chọn bước tiếp. Tôi hỏi chị thêm, nếu con đi trên đường thấy một cánh cửa mở ra, còn phía sau chỉ là một cánh cửa đóng, con sẽ chọn ở đâu? Chị nói, con sẽ đi về phía cánh cửa đang mở. Tôi gật đầu. Thế thì tại sao trong cuộc đời con lại chọn đứng mãi trước một cánh cửa đã đóng chỉ vì con tiếc chiếc khóa cũ? Đại chúng ta thường chọn đau khổ bởi vì ta sợ thay đổi. Nhưng Địa Tạng dạy, buông bỏ là chấp nhận vô thường. Mọi thứ đến rồi đi, giống như từng hơi thở đang ra vào trong ta. Nắm giữ quá chặt không làm điều đó trở thành vĩnh cửu. Nó chỉ làm ta đau. Giống như khi ta giữ một sợi dây đang kéo mạnh, càng nắm càng rách tay. Muốn hết đầu thả ra. Địa Tạng Vương không dạy chúng ta chạy trốn. Ngài dạy chúng ta can đảm nhìn sâu vào sự thật. Cái gì rời đi đã hết duyên. Cái gì còn ở lại đó là phước lành. Và Ngài nhắc chúng ta rằng không có gì trong đời này thật sự thuộc về ta. Ngay cả chính thân này một ngày cũng phải buông. Vậy nên nếu hôm nay ta đang đau vì phải buông bỏ một điều gì đó, hãy nói với chính mình, con không đánh mất điều gì cả, con chỉ trả nó về đúng vị trí. Mọi sự mất đi thật ra chỉ là đang trả lại cho vũ trụ. Buông bỏ là kết thúc một đoạn đường để bắt đầu một con đường rộng lớn hơn. Hãy xem buông bỏ là một hình thức tự do. Buông bỏ để nhẹ để bước tiếp. Bước tiếp để tìm thấy chính mình. Nếu đại chúng muốn tiếp tục lắng nghe phần tiếp theo của bài pháp này, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nhấn like và chia sẻ bài pháp này để gieo duyên cho nhiều người cùng được nghe lời dạy của Địa Tạng. Bởi vì biết đâu, một lần bạn chia sẻ là một lần bạn cứu một tâm hồn đang mắc kẹt trong đau khổ. Phần 3 buông bỏ là trở về với chính mình, từ bỏ cái tôi, trở về tự tánh thanh tịnh. Đại chúng thương mến, chúng ta đã đi qua 2 phần đầu, hiểu về buông bỏ và nhận ra buông bỏ không phải mất mát mà là mở ra con đường mới. Bây giờ tôi muốn dẫn đại chúng đi sâu hơn cả những nỗi đau, sâu hơn cả những điều ta chấp giữ ở bên ngoài, sâu đến tận gốc rễ của mọi khổ đau, đó là cái tôi. Người ta khổ vì người khác làm mình tổn thương. Không, ta khổ vì cái tôi không chịu nổi việc bị tổn thương. Người ta buồn vì người khác không yêu mình. Không, ta buồn vì cái tôi đòi hỏi phải được yêu theo cách mình muốn. Địa Tạng Vương dạy rằng nếu muốn buông bỏ, phải bắt đầu từ việc buông chính mình. Không phải buông bỏ bản thân, mà là buông bỏ cái tôi đang điều khiển ta. Cái tôi là gì? Cái tôi là tiếng nói trong đầu cứ lặp lại. Tôi đúng. Tôi phải được công nhận. Tôi không thể thua. Tôi phải giữ lấy. Chính cái tôi ấy mới trói buộc ta, không phải hoàn cảnh, không phải người khác. Tôi kể đại chúng nghe câu chuyện này. Một người đàn ông tìm đến tôi trong sự tức giận. Anh nói, thầy ơi, con không thể buông bỏ người đó được. Con đã làm tất cả, nhưng người ta lại phũ với con. Tôi hỏi, con đau vì người ấy hay đau vì cái tôi của con bị từ chối? Anh im lặng. Tôi hỏi tiếp, nếu không có cái tôi, con có cảm thấy bị bỏ rơi không? Anh cúi đầu, 2 dòng nước mắt rơi xuống. Thầy, hình như con đau vì con muốn được nhìn nhận. Đúng vậy. Chúng ta không đau vì mất một người,
mà đau vì mất cảm giác được quan trọng trong lòng họ. Chúng ta không đau vì kỷ niệm mà đau vì cái tôi không chấp nhận rằng mọi thứ đã kết thúc. Cái tôi là ngọn lửa, còn ký ức chỉ là tro. Cái tôi thổi vào ký ức khiến cho bay mù cả tâm trí. Địa Tạng Vương Bồ Tát không bao giờ nói về việc phải chiến thắng ai đó, phải hơn thua ai đó, phải chứng minh điều gì. Ngài chỉ dạy một điều: muốn hết khổ, hãy buông cái tôi xuống. Chỉ khi nào ta học được cách lùi lại, ta mới thấy ta không cần phải thắng trong mọi cuộc tranh luận. Ta không cần phải được ai đó hiểu hay công nhận. Ta không cần phải giữ hình ảnh hoàn hảo. Đại chúng thử nhìn vào gương mà xem. Ta đau là vì ta muốn hình ảnh ta trong mắt người khác phải đẹp. Ta giận là vì ta muốn lời mình nói ra phải được nghe. Ta mệt là vì ta phải gồng lên để trở thành người mà xã hội mong muốn. Nhưng có bao giờ ta tự hỏi, rốt cuộc ta đang sống cho ai? Ta sống cho cái tôi hay ta sống cho tâm bình an của mình? Có lần một người hỏi tôi, thầy ơi, con buông bỏ người khác thì dễ, nhưng làm sao buông bỏ chính mình? Tôi trả lời, hãy bắt đầu từ việc không phản ứng ngay lập tức. Khi ai đó xúc phạm ta đừng vội phản ứng. Khi hoàn cảnh xảy ra trái ý đừng vội phán xét. Khi cảm xúc nổi lên đừng vội tin nó. Vì sao? Bởi vì khoảnh khắc ta vội vàng phản ứng, cái tôi đã giành quyền điều khiển. Địa Tạng dạy quán chiếu, không phải phản ứng. Phản ứng là của cái tôi. Quán chiếu là của trí tuệ. Đại chúng thử nhìn lại một ngày của mình. Bao nhiêu lần ta giận? Bao nhiêu lần ta đau? Bao nhiêu lần ta thất vọng? Có phải tất cả đều liên quan đến hai từ tôi muốn? Tôi muốn được yêu thương. Tôi muốn được quan tâm. Tôi muốn được đúng. Tôi muốn mọi thứ diễn ra theo ý tôi. Và khi mọi thứ không đúng như mong muốn, ta đau. Vậy đau không phải từ hoàn cảnh mà từ kỳ vọng của cái tôi. Buông cái tôi xuống, thế giới nhẹ như gió. Giữ cái tôi lại mọi việc nhỏ cũng thành bão. Một ngày, khi tâm đại chúng đủ lặng, hãy thử nói với chính mình, con chọn bình an hơn là đúng. Chỉ câu nói đó thôi đã cứu hàng ngàn cuộc cãi vã, hàng vạn nỗi đau. Chúng ta không cần hơn thua. Chúng ta chỉ cần bình an. Mà bình an chỉ đến khi ta bước ra khỏi cái tôi, trở về với tự tánh thanh tịnh của mình. Tự tánh thanh tịnh là gì? Đó là phần sâu nhất trong tâm ta. Không tham, không sân, không sợ hãi, không so sánh, không cố chứng minh điều gì. Đó là nơi tâm ta lặng như mặt hồ và mọi khổ đau rơi xuống như giọt nước chạm mặt hồ rồi tan biến. Tự tánh ấy luôn hiện hữu trong ta. Chỉ vì cái tôi quá lớn mà ta không nhìn thấy nó. Đến đây, tôi mời đại chúng dừng lại một hơi thở. Hít vào nói thầm, buông cái tôi. Thở ra nói thầm, trở về chính mình. Hít vào buông sự kiểm soát. Thở ra, trở về tự tánh thanh tịnh. Và khi nào ta đủ bình an để buông chính mình, ta sẽ thấy con đường giải thoát không ở phía trước, nó nằm trong tâm ta. Đại chúng thân mến, chúng ta vừa hiểu rằng cái tôi chính là gốc rễ của mọi nỗi khổ. Nhưng hiểu thôi chưa đủ, vì khổ không chấm dứt bằng hiểu biết. Khổ chỉ chấm dứt bằng thực tập. Giống như biết rằng ly nước nóng sẽ bỏng, nhưng nếu không buông, tay vẫn đau. Vậy làm sao để thực sự buông cái tôi? Địa Tạng Vương Bồ Tát cho chúng ta một phương pháp đơn giản mà sâu sắc. Quán chiếu vào niệm khởi. Nghĩa là sao? Là khi cảm xúc xuất hiện, ta không chạy theo nó. Khi suy nghĩ khởi lên, ta không tin ngay vào nó. Ta đứng lại như người quan sát. Để tôi nói cho đại chúng nghe một điều.
Cảm xúc không phải là sự thật. Suy nghĩ không phải là bản chất của ta. Ta chỉ đau khi ta đồng nhất mình với những suy nghĩ ấy. Tôi gặp một người đàn ông suốt nhiều năm bị nỗi giận dữ điều khiển. Ai đụng đến anh một câu, anh bật lại 10 câu. Tôi hỏi, vì sao con phản ứng nhanh như vậy? Anh đáp, vì con nóng tính. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh. Nóng tính không phải bản chất của con. Đó chỉ là một thói quen phản ứng của cái tôi. Anh sững người. Bản chất thật của ta là sự bình an. Cái tôi chỉ là lớp bọc. Nhưng vì ta bọc nó quá lâu nên ta tưởng nó là mình. Địa Tạng dạy chúng ta 3 bước để buông cái tôi. Nhìn lại chính mình. Khi cảm xúc nổi lên, ta đừng hỏi vì sao họ đối xử với tôi như vậy. Hãy hỏi, tôi đang bám vào điều gì? Bám vào quyền lợi, bám vào sự công nhận, bám vào cảm giác quan trọng. Mỗi lần hỏi như vậy, cái tôi yếu đi một chút. Không phản ứng ngay lập tức. Cái tôi luôn muốn đáp trả ngay lập tức. Nhưng Địa Tạng dạy, lùi một bước biển rộng trời cao. Chỉ cần dừng lại 3 giây, hơi thở đã kịp trở về. Hơi thở là cây cầu đưa ta trở về với chính mình. Thế nên khi tâm nổi sóng, hãy nhớ, một hơi thở bằng một cơ hội giải thoát. Quan sát mà không phán xét. Đại chúng có biết vì sao cái tôi luôn mạnh không? Vì ta tin nó. Ta tin mọi điều nó nói trong đầu. Tôi đúng. Tôi bị tổn thương. Tôi phải được công nhận. Nhưng khi ta đứng ở vị trí người quan sát, ta mới thấy cái tôi chỉ là ảo tưởng. Không ai khiến ta đau. Ta đau vì ta tin vào tiếng nói trong đầu. Địa Tạng dạy, đừng tin suy nghĩ, hãy nhìn thẳng vào nó. Khi ta nhìn vào cái tôi, nó tan. Khi ta chạy theo cái tôi, nó lớn hơn. Có người hỏi tôi, thầy ơi, có khi nào cái tôi biến mất hoàn toàn không? Tôi nói, khi con nhận ra mình không phải cái tôi không còn lý do tồn tại. Cái tôi giống như bóng tối. Nó không thể bị đẩy ra bằng sự chống đối. Nó chỉ tan biến khi ánh sáng xuất hiện. Ánh sáng đó chính là chánh niệm và trí tuệ. Hễ ta nhận ra là ta đã buông. Không cần cố buông, chỉ cần thấy rõ. Đại chúng thử thực tập điều này. Khi ai đó làm ta khó chịu, đừng phản ứng. Hãy nói thầm, cái tôi đang phản ứng, không phải tâm tôi. Khi ai đó xem thường ta, hãy nói, cái tôi bị tổn thương, không phải tôi. Khi ai đó bỏ rơi ta, hãy nói, tôi chỉ mất người, không mất chính mình. Một người có thể rời bỏ ta. Một công việc có thể mất. Một mối quan hệ có thể tan. Nhưng tâm an và lòng tự chủ không ai lấy đi được. Đó là sự tự do đích thực mà Địa Tạng muốn dạy ta. Cái tôi xem buông bỏ là thất bại. Nhưng tâm an xem buông bỏ là giải thoát. Đại chúng thương mến, chúng ta đã thấy rằng cái tôi là nguồn gốc mọi khổ đau. Chúng ta đã học cách nhìn nó, không phản ứng và quan sát mà không phán xét. Giờ đây, tôi muốn đại chúng bước vào bước quan trọng cuối cùng, chuyển hóa cái tôi bằng lòng biết ơn. Địa Tạng Vương dạy, biết ơn là chìa khóa giải phóng tâm. Khi ta biết ơn, cái tôi tự nhiên lùi lại. Khi ta biết ơn, trái tim mở ra như nụ sen giữa bùn lầy. Khi ta biết ơn, mọi đau khổ trở thành bài học, mọi mất mát trở thành hạt giống thiện duyên. Hãy thử cùng tôi hình dung. Bạn đã từng tức giận một ai đó đúng không? Bây giờ, thay vì ôm mãi sân hận, thử nói thầm trong lòng, cảm ơn người đã dạy tôi bài học nhẫn nhịn. Nghe có vẻ lạ nhưng khi nói ra,
cái tôi bắt đầu tan. Sân hận tan, trái tim dịu lại và ta nhận ra mình tự do hơn nhiều so với lúc bám chặt giận dữ. Địa Tạng còn dạy rằng nhìn mọi sự với lòng biết ơn là cách để buông bỏ mà không đau khổ. Chúng ta thường nghĩ buông bỏ nghĩa là mất mát. Nhưng khi ta biết ơn, ta thấy buông bỏ là nhận được tự do, là trưởng thành, là bình an. Hãy nghĩ về những người đã rời đi, những điều đã mất, những sai lầm ta từng vấp. Nếu nhìn bằng con mắt giận hờn, ta chỉ thấy khổ. Nhưng nếu nhìn bằng con mắt biết ơn, ta thấy bài học, sự trưởng thành và hạnh phúc tiềm ẩn. Một ví dụ thực tế. Có một cô gái mất việc. Ban đầu, cô buồn, giận và tuyệt vọng. Nhưng dần dần, cô nhận ra rằng công việc cũ đã dạy cô kỹ năng, dạy cô sự kiên nhẫn và mở ra cơ hội để tìm việc mới phù hợp hơn. Cô cảm ơn cả mất mát ấy. Và lúc đó, cô buông nhẹ nhàng mà không còn oán hận. Đó chính là phép màu của biết ơn, giải phóng cái tôi, mở ra tự do. Đại chúng thân mến, hãy nhớ rằng khi ta biết ơn nỗi đau, ta học được kiên nhẫn. Khi ta biết ơn mất mát, ta học được buông bỏ. Khi ta biết ơn thất bại, ta học được khiêm tốn. Biết ơn là ngọn gió làm tan băng, là ánh sáng soi đường, trở về tự tánh thanh tịnh, là cách để ta trở về chính mình, không còn bị cái tôi chi phối. Vì vậy, tôi mời đại chúng thử mỗi ngày. Buổi sáng, thở một hơi và nói cảm ơn ngày mới, cảm ơn cơ hội sống, cảm ơn mọi duyên đã đến. Buổi tối, thở một hơi và nói cảm ơn mọi khó khăn đã dạy con kiên nhẫn, cảm ơn mọi mất mát đã dạy con buông bỏ. Mỗi hơi thở là một lần giải phóng cái tôi. Mỗi lời biết ơn là một viên gạch xây nên tâm bình an. Nếu đại chúng cảm thấy bài pháp này chạm vào trái tim, hãy hành động ngay. Đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Nhấn like và chia sẻ bài pháp để gieo duyên bình an cho những ai đang kẹt trong sân hận và chấp trước. Một lần click có thể cứu một trái tim đang mù mờ vì cái tôi. Một lần chia sẻ gieo hạt giống tự do và hạnh phúc. Đại chúng thương mến, hãy ghi nhớ, buông bỏ là trở về với chính mình. Buông bỏ là rút khỏi cái tôi để tâm thanh tịnh. Buông bỏ là biết ơn những gì đã qua và mở lòng đón nhận những gì sẽ đến. Đó là một nghệ thuật sống, là con đường mà Địa Tạng Vương chỉ dẫn cho chúng ta từng hơi thở, từng bước chân. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát. Phần 4 buông bỏ đau khổ do quá khứ làm mới cuộc đời hiện tại. Đại chúng thương mến, chúng ta đã học cách buông bỏ cái tôi, nhìn rõ vô thường và giải phóng tâm nhờ biết ơn. Giờ đây, tôi muốn dẫn đại chúng bước vào một bước nữa, buông bỏ đau khổ từ quá khứ. Quá khứ là gì? Là những chuyện đã qua, những lỗi lầm đã xảy ra, những tổn thương đã ghi sâu trong tâm. Nhiều người vẫn còn sống trong quá khứ. Nỗi hận với người đã làm họ tổn thương. Nỗi tiếc nuối những cơ hội đã bỏ lỡ. Nỗi giày vò vì lỗi lầm mình đã gây ra. Họ mang theo gánh nặng đó như một tảng đá trên vai. Mỗi ngày họ bước nhưng tảng đá kéo chân họ xuống. Mỗi tối họ nằm nhưng tảng đá kéo họ vào giấc mơ u tối. Đại chúng, tất cả đau khổ của quá khứ đều đã kết thúc. Nhưng ta không kết thúc cùng nó. Có lần, một người phụ nữ đến gặp tôi, đôi mắt đỏ hoe. Thầy ơi, con luôn nhớ lại những lỗi lầm của mình, con không thể tha thứ cho chính mình. Tôi hỏi, con có muốn tiếp tục sống cả đời với lỗi lầm đó không? Cô im lặng rồi rơi nước mắt. Tôi nói tiếp, quá khứ đã qua, nó không còn quyền lực nào trên con nếu con cho phép. Quá khứ chỉ còn là ký ức. Ký ức chỉ còn sức mạnh khi ta đồng nhất với nó. Cái đau do quá khứ không làm ta đau nếu ta biết thời gian đã đi qua, không thể trở lại.
Những lỗi lầm là bài học, không phải bản án. Những mất mát đã qua là duyên đã hết, không thể níu giữ. Đại chúng thân mến, nếu ta luôn nhìn về quá khứ, tâm sẽ không bao giờ yên. Ta có thể nhìn quá khứ như một thầy dạy và học từ nó. Nhìn quá khứ như một cơn mưa qua và để nó cuốn trôi bụi bẩn. Nhìn quá khứ như cơn sóng đã tan và bước lên bờ cát mới. Buông bỏ quá khứ không phải quên. Buông bỏ quá khứ là không còn bị nó chi phối, không còn để nó quyết định hôm nay và ngày mai của ta. Hãy thử lắng nghe một thực tập nhỏ mà Địa Tạng dạy. Khi ký ức buồn nổi lên, hãy thở sâu, nhắm mắt và nói thầm: tôi biết ơn quá khứ vì bài học nó mang lại. Nhưng hôm nay tôi chọn sống. Hít vào nhận ra nỗi đau. Thở ra trả lại quá khứ về nơi nó thuộc về. Mỗi hơi thở là một bước chân ra khỏi bóng tối của quá khứ. Mỗi hơi thở là một lần làm mới tâm hồn. Đại chúng thương mến, khi ta buông bỏ quá khứ, đừng nghĩ rằng quá trình kết thúc tại đó. Buông bỏ chỉ là bước đầu, bước tiếp theo là chuyển hóa. Địa Tạng Vương dạy, khổ đau không phải kẻ thù mà là người thầy dẫn lối. Mỗi lỗi lầm, mỗi mất mát, mỗi vết thương đều mang một hạt giống. Ta có thể gieo nó thành sân hận, oán giận hay lo âu. Hoặc ta có thể gieo nó thành từ bi, trí tuệ và sức mạnh nội tâm. Hãy tưởng tượng nỗi đau quá khứ như một mảnh đất khô cằn. Nếu ta cứ than vãn nó chỉ là đất khô. Nhưng nếu ta gieo hạt giống tri giác và lòng biết ơn, nó sẽ mọc lên cây bình an, hoa hạnh phúc. Đại chúng, mỗi lần ta nhớ lại một nỗi đau, đừng chỉ cào xé vết thương. Hãy hỏi, điều gì tôi có thể học từ sự việc này? Điều gì tôi có thể làm hôm nay để biến nó thành sức mạnh? Bằng cách này, quá khứ không còn là gánh nặng mà trở thành nền tảng vững chắc cho hiện tại. Tôi kể đại chúng nghe một câu chuyện. Một người thanh niên từng bị phản bội, lòng đầy hận thù, không dám tin ai. Anh đến tìm tôi và hỏi: thầy ơi, làm sao con quên đi được quá khứ? Tôi không bảo anh quên mà bảo: con không quên, nhưng hãy dùng trải nghiệm này để dạy con cách yêu thương khôn ngoan hơn. Anh bắt đầu thực tập. Mỗi khi nhớ lại chuyện cũ, anh thở sâu và nói: cảm ơn nỗi đau vì con học cách trân trọng người thật sự quan tâm. Thời gian trôi, anh không còn bị quá khứ chi phối. Quá khứ trở thành năng lượng nuôi dưỡng tâm trí thay vì trói buộc trái tim. Đại chúng thân mến, chúng ta thường nghĩ nếu không quên, tôi không thể bình an. Nhưng Địa Tạng dạy, bình an không nằm ở quên mà nằm ở hiểu và chuyển hóa. Đó là nghệ thuật biến đau khổ thành năng lượng sống mới. Đau khổ là đòn bẩy, không phải xiềng xích. Đau khổ là bài học, không phải bản án. Một thực tập đơn giản mà tôi muốn đại chúng thử. Khi nghĩ đến nỗi đau cũ, hít vào và thừa nhận nó. Đây là nỗi đau của con thừa nhận nó. Thở ra biến nó thành năng lượng tích cực. Con chọn biến nỗi đau thành sức mạnh để sống hôm nay. Nhìn xung quanh, nhận ra cơ hội mới, con đường mới, người bạn mới và niềm vui mới đang chờ. Mỗi hơi thở là một lần chuyển hóa, mỗi khoảnh khắc là một lần làm mới bản thân. Đại chúng thân mến, khi ta đã nhìn rõ quá khứ, đã thừa nhận nỗi đau, đã chuyển hóa nó thành bài học, bước tiếp theo là sống trọn vẹn hiện tại. Đây là điều mà Địa Tạng Vương Bồ Tát luôn nhấn mạnh. Người biết buông quá khứ mới thực sự sống được trong khoảnh khắc này. Chúng ta thường sống như những kẻ mộng du, hồi tưởng những gì đã qua, ôm ghì lỗi lầm, lo sợ tương lai, chuẩn bị cho những thất bại chưa đến. Và trong lúc đó, hiện tại trôi qua lặng lẽ, không ai nhận ra. Đại chúng ạ, chỉ khi buông quá khứ, tâm mới đủ chỗ để đón nhận cuộc sống ngay trước mắt.
Hãy thử quan sát một ngày của chính mình. Buổi sáng, thay vì mở mắt và nghĩ về những sai lầm hôm qua, hãy nói thầm: hôm nay là ngày mới, con sống trọn từng khoảnh khắc. Khi làm việc, thay vì lo lắng về thất bại trước đây, hãy tập trung vào từng bước đi. Khi trò chuyện, thay vì nghi ngờ dựa trên trải nghiệm cũ, hãy lắng nghe bằng trái tim. Mỗi khoảnh khắc sống trọn là một lần tự do, là một lần tâm trở về với bản tánh thanh tịnh như Địa Tạng đã dạy. Tôi kể đại chúng nghe một câu chuyện. Một người đàn ông từng bị thất bại trong kinh doanh, mang theo mặc cảm nhiều năm. Anh luôn tự hỏi: tại sao tôi không thể thành công? Sau khi thực tập buông bỏ quá khứ, anh bắt đầu sống với từng ngày. Anh không còn bị thất bại cũ chi phối. Anh tập trung vào hiện tại, đầu tư vào từng việc nhỏ, quan tâm từng mối quan hệ. Thời gian trôi qua, những dự án mới nở hoa. Anh nhận ra hiện tại mới là nơi nảy nở hạnh phúc, không phải ký ức hay tiếc nuối. Đại chúng thân mến, đây chính là mục đích cuối cùng của việc buông bỏ quá khứ. Ta không còn bị đau đớn kéo lùi. Ta không còn bị hận thù hay tiếc nuối khống chế. Ta sống trọn từng hơi thở, từng phút giây, từng nụ cười, từng bước chân. Đó là nghệ thuật sống của Địa Tạng Vương Bồ Tát, sống trong hiện tại, tự do, bình an và thanh tịnh. Hãy thử hôm nay, ngay bây giờ. Nhắm mắt, thở sâu, buông bỏ quá khứ. Mở mắt, nhìn quanh, nhận ra điều quý giá ở đây và bây giờ. Mỉm cười, biết rằng hiện tại là tất cả những gì ta có và nó đủ để mang lại bình an. Nếu đại chúng cảm thấy bài pháp này chạm đến lòng mình, xin hãy gieo duyên. Đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Nhấn like và chia sẻ bài pháp để nhiều người học cách sống trọn vẹn, hiện tại, tự do khỏi nỗi đau quá khứ. Một hành động nhỏ hôm nay có thể mở ra một ngày mới đầy an lạc cho ai đó. Phần 5. Buông bỏ sự sợ hãi, bước ra khỏi ranh giới của lo lắng và bất an. Đại chúng thương mến, chúng ta đã cùng nhau học cách buông bỏ quá khứ, sống trọn vẹn hiện tại và chuyển hóa nỗi đau thành năng lượng sống. Giờ đây, tôi muốn dẫn đại chúng vào một bước tiếp theo, buông bỏ nỗi sợ, thứ giam giữ tâm hồn ta trong lo lắng, bất an và vô hình chung khiến chúng ta không dám sống trọn. Sợ hãi xuất hiện dưới nhiều hình thức. Sợ mất mát, sợ thất bại, sợ bị từ chối. Sợ người khác không hiểu, sợ bị tổn thương, sợ tương lai bất định. Đại chúng, chính nỗi sợ ấy là rào cản lớn nhất giữa ta và hạnh phúc. Ta không đau vì sự thật, ta đau vì sợ sự thật. Ta không thất bại vì hoàn cảnh, mà thất bại vì sợ thử thách. Tôi kể đại chúng nghe một câu chuyện. Một người trẻ đến gặp tôi, trĩu nặng tâm tư. Thầy ơi, con không dám theo đuổi ước mơ, con sợ thất bại, sợ bị người khác cười chê. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh và hỏi: sợ có thật không? Hay là anh tin vào sự sợ ấy? Anh im lặng. Tôi nói tiếp: sợ chỉ là bóng tối trong tâm, nó chỉ mạnh khi anh đồng nhất với nó. Nếu anh học cách quan sát, nó sẽ tan biến như sương mai dưới ánh nắng. Anh mở mắt nhìn tôi, dường như lần đầu tiên nhận ra nỗi sợ không phải kẻ thù, mà chỉ là ảo ảnh do tâm tạo ra. Địa Tạng Vương dạy rằng, muốn thoát khỏi sợ hãi, hãy dừng việc chạy trốn và nhìn thẳng vào nó. Đại chúng thân mến, hãy thử hình dung. Khi nỗi sợ xuất hiện, hít vào, thừa nhận. Con đang sợ. Thở ra, nhận ra. Sợ chỉ là ảo ảnh, không thể điều khiển con. Hít vào, cảm nhận nỗi sợ. Thở ra, trả lại nỗi sợ về đúng chỗ của nó, không gian trống trong tâm, nơi mà tự do hiện hữu. Nỗi sợ thường kéo chúng ta về quá khứ hoặc tương lai. Ta sợ thất bại nên không dám hành động. Ta sợ mất mát nên không dám yêu thương trọn vẹn. Ta sợ tương lai nên không sống trọn hiện tại. Nhưng khi học được buông bỏ sợ hãi, ta mới nhận ra,
Không có gì xảy ra ngoài ý muốn của vũ trụ là nguyên nhân đau khổ. Không có gì làm ta đau nếu ta không đồng nhất với nỗi sợ. Tất cả chỉ là cơ hội để trưởng thành và sống tự do hơn. Để buông bỏ sợ hãi, Địa Tạng dạy 3 bước đơn giản nhưng sâu sắc. Nhận diện nỗi sợ, đừng chối bỏ, đừng chạy trốn. Quan sát nó từ bên ngoài, hãy đứng như một người quan sát, không phán xét, không đồng nhất. Biến nó thành động lực, hít vào nhận ra, thở ra giải phóng và hành động với lòng can đảm. Khi nỗi sợ không còn kiểm soát, nó trở thành thầy dạy, không phải kẻ cướp. Mỗi lần bước qua nỗi sợ, ta lớn lên, tự do hơn và tâm bình an hơn. Đại chúng thương mến, chúng ta đã nhận diện nỗi sợ, thấy nó là bóng tối ảo ảnh và hiểu rằng bước ra khỏi sợ hãi là bước vào tự do. Giờ đây, tôi muốn đại chúng đi vào thực hành hàng ngày, biến buông bỏ sợ hãi thành thói quen sống để tâm luôn nhẹ nhàng, bình an và tự do. Trước tiên, hãy ghi nhớ sợ hãi không biến mất chỉ bằng lời nói mà bằng thực tập. Cũng giống như cơ bắp cần luyện tập mới khỏe, tâm ta cũng cần luyện tập mới tự do. Mỗi sáng thức dậy, trước khi mở mắt, hãy hít một hơi thật sâu và thầm nhủ: hôm nay con sẽ nhận ra mọi nỗi sợ nhưng không để chúng chi phối. Mỗi khi nỗi sợ xuất hiện trong công việc, trong mối quan hệ, trong cuộc sống, hãy làm 3 bước sau. Dừng lại ngay khi cảm giác lo lắng hoặc sợ hãi nổi lên, đừng chạy trốn, đừng phản ứng vội. Nhìn thẳng vào nó, hãy hỏi bản thân: sợ này đến từ đâu? Nó có thật sự quyền lực gì không? Chuyển hóa nó thành động lực, hít vào nhận ra sợ, thở ra giải phóng và hành động với lòng can đảm. Đại chúng, hãy thử hình dung một tình huống cụ thể. Bạn sợ thất bại khi trình bày trước đám đông. Hít vào, nhận diện sợ, còn đang sợ bị người khác đánh giá. Thở ra, đứng quan sát, sợ chỉ là ảo ảnh, không thể quyết định con. Hành động, bước lên bục, giọng nói vang lên, dù sợ, con vẫn thực hiện. Lần đầu tiên, bạn sẽ thấy tim đập nhanh, nhưng lòng nhẹ đi. Lần thứ 2, sợ sẽ nhỏ lại. Lần thứ 3, sợ biến thành sức mạnh, giúp bạn tập trung, sáng tạo và tự tin hơn. Địa Tạng Vương Bồ Tát còn dạy rằng, sợ hãi chỉ mạnh khi ta đồng nhất, khi ta tách ra, nó trở thành bạn đồng hành, chỉ dạy ta cẩn trọng, sáng suốt và kiên nhẫn. Hãy nhìn quanh đại chúng. Có người sợ mất mát trong mối quan hệ. Có người sợ thất bại trong công việc. Có người sợ tuổi già, bệnh tật, sự cô đơn. Nhưng tất cả đều giống nhau, sợ hãi chỉ là một phần ảo ảnh của tâm, không phải bản chất. Chỉ cần thực tập mỗi ngày, từng hơi thở, từng khoảnh khắc, nỗi sợ sẽ không còn quyền lực chi phối. Một thực hành nữa mà Địa Tạng dạy, ghi danh sợ hãi. Mỗi ngày, viết ra nỗi sợ trong một cuốn sổ. Hôm nay con sợ bị từ chối. Hôm nay con sợ thất bại. Rồi đọc lại, thở sâu và viết thêm: con thừa nhận sợ này, nhưng nó không kiểm soát con. Con chọn bình an và can đảm. Thực hành này giúp đại chúng tách sợ hãi ra khỏi bản thân, nhìn nó như một hiện tượng và không còn bị chi phối. Đại chúng thân mến, chúng ta đã học cách nhận diện nỗi sợ, quan sát nó từ bên ngoài và thực hành hàng ngày để buông bỏ. Bây giờ, tôi muốn đại chúng đi sâu vào thực chứng, nơi mà buông bỏ sợ hãi không còn là lý thuyết mà trở thành trải nghiệm sống. Thực chứng đầu tiên là tâm nhẹ nhàng hơn. Khi đại chúng không còn bị sợ hãi chi phối, tâm không còn căng thẳng, lo lắng. Mọi hành động không còn xuất phát từ nỗi sợ mà từ lòng tự tin và tỉnh giác. Một ví dụ, một cô gái từng sợ thất bại trong công việc, luôn tránh những dự án quan trọng. Sau khi thực hành buông bỏ sợ hãi từng ngày, cô nhận lời dẫn dắt một dự án lớn. Ban đầu cô run, nhưng từng bước đi, từng quyết định, cô nhận ra sợ không còn cản trở. Dự án thành công và cô thấy tự do thực sự là sống với can đảm và tỉnh thức.
Thực chứng thứ hai là trải nghiệm hiện tại trọn vẹn. Sợ hãi kéo ta vào quá khứ hoặc tương lai. Khi buông bỏ, ta sống trọn từng khoảnh khắc. Ăn một bữa cơm, cảm nhận hương vị. Nghe tiếng chim hót, thấy ánh nắng chiếu qua tán lá. Trò chuyện với người thân, hoàn toàn hiện diện, không bận tâm về lo lắng hay dự đoán. Đại chúng, hiện tại là tất cả. Khi sợ hãi tan biến, hiện tại trở nên sáng rõ, đầy bình an và hạnh phúc. Thực chứng thứ ba là tự do trong mối quan hệ. Khi không sợ bị từ chối, không sợ mất mát, ta yêu thương và quan tâm một cách chân thành. Ta không điều kiện hóa yêu thương, không tính toán hay lo lắng. Ta chỉ hiện diện, cho đi và nhận lại một cách tự nhiên. Địa Tạng Vương dạy, ai buông bỏ sợ hãi, người đó bước ra khỏi xiềng xích tâm và sống tự do giữa thế gian. Một thực hành cuối cùng. Khi nỗi sợ nổi lên, hãy nhìn vào nó, thở sâu và nói thầm. Con nhận biết sợ hãi, nhưng không đồng nhất với nó. Con chọn tự do. Hành động ngay, dù nhỏ, dù khó khăn để chứng thực rằng ta sống mà không sợ hãi. Mỗi hành động như vậy là một bước chân vào tự do, một hơi thở giải thoát, một khoảnh khắc bình an. Nếu đại chúng cảm nhận được năng lượng này, xin gieo duyên ngay. Đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Nhấn like và chia sẻ bài pháp này để nhiều người học cách buông bỏ sợ hãi và sống tự do trọn vẹn. Một hành động nhỏ hôm nay có thể thay đổi cả đời ai đó đang bị sợ hãi giam cầm. Phần số 6. Buông bỏ ham muốn, giải phóng tâm khỏi khát khao và chấp trước. Đại chúng thân mến, chúng ta đã học cách buông bỏ quá khứ, sợ hãi và sống trọn hiện tại. Giờ đây, tôi muốn dẫn đại chúng đi sâu vào ham muốn và chấp trước, thứ luôn kéo tâm chúng ta vào vòng xoáy phiền não. Ham muốn không xấu, nhưng khi bám chặt và đồng nhất, nó trở thành xiềng xích khiến tâm không bao giờ yên. Địa Tạng Vương dạy rằng, người biết buông bỏ ham muốn, người đó thấy rõ bản tánh tự do và thanh tịnh. Ham muốn xuất hiện trong nhiều dạng. Khát khao danh vọng, tiền tài, quyền lực. Khát khao tình cảm, sự công nhận hay sự hoàn hảo. Khát khao được người khác chấp nhận và yêu thương. Đại chúng tất cả những khát khao ấy, nếu không buông, sẽ dẫn đến khổ đau, thất vọng và phiền não liên tục. Tôi kể đại chúng nghe một câu chuyện thực tế. Một người đàn ông suốt đời chạy theo tiền bạc và danh vọng. Anh thành công, nhưng tâm không yên, luôn lo lắng mất mát, luôn ganh đua, so sánh và phiền não không dứt. Khi gặp tôi, anh hỏi, thầy ơi, con đã đạt được mọi thứ, sao vẫn thấy khổ? Tôi đáp, vì con vẫn bám chặt ham muốn. Khi tâm còn bám, thế giới ngoài kia không bao giờ đủ. Anh im lặng, rồi từ từ nhận ra ham muốn chính là xiềng xích mà con không thấy. Địa Tạng Vương dạy rằng buông bỏ ham muốn không phải từ bỏ mọi thứ, mà là giải phóng tâm khỏi sự bám chặt. Hãy hình dung, người nắm chặt cát trong tay, càng nắm, cát càng rơi mất. Khi thả lỏng tay, cát vẫn ở đó và tay ta tự do hơn. Ham muốn cũng vậy. Ta không cần xua đuổi khát khao, chỉ cần nhìn, nhận biết và không đồng nhất với nó. Một phương pháp thực tập đơn giản. Khi một ham muốn khởi lên, hít vào nhận diện. Con đang khát khao điều này. Thở ra, quan sát mà không bám. Khát khao này không phải con vẫn bình an. Hành động mà không bị khát khao chi phối, giữ tâm tỉnh giác và tự do. Đại chúng sẽ thấy mỗi ham muốn, nếu nhìn bằng trí tuệ, sẽ giúp ta trưởng thành thay vì trói buộc ta. Đại chúng thương mến, khi ta đã nhận diện ham muốn, thấy rõ nó không phải bản thân, bước tiếp theo là chuyển hóa ham muốn thành năng lượng tích cực. Địa Tạng Vương dạy, ham muốn không tiêu cực, nhưng nếu đồng nhất với nó sinh phiền não. Nếu chuyển hóa, nó trở thành năng lượng trí tuệ. Mỗi khát khao, mỗi chấp trước đều chứa năng lượng mạnh mẽ. Ta có thể dùng năng lượng đó để
học tập, phát triển bản thân, giúp đỡ người khác, tạo ra hạnh phúc, an lạc cho chính mình và mọi người xung quanh. Hãy thử hình dung một ví dụ. Một người luôn khát khao thành công, ban đầu bị ham muốn chi phối, luôn căng thẳng, lo lắng. Khi thực hành buông bỏ chấp trước, anh vẫn giữ mục tiêu nhưng không còn sợ thất bại. Anh chuyển sự khát khao thành nỗ lực sáng tạo, quyết tâm và lòng kiên nhẫn. Thành công đến nhưng tâm vẫn bình an, tự do, không bị chi phối. Đại chúng thấy không? Ham muốn nếu không buông là xiềng xích. Ham muốn nếu biết chuyển hóa là cầu thang dẫn lên trí tuệ và hạnh phúc. Một thực hành hàng ngày. Khi khát khao xuất hiện, hít vào nhận diện. Con đang muốn điều này. Thở ra không đồng nhất. Điều này không kiểm soát con vẫn tự do. Chuyển hóa ham muốn, tự hỏi bản thân. Con có thể dùng năng lượng này để làm điều tốt gì hôm nay? Bằng cách này, mọi ham muốn trở thành nguồn năng lượng nuôi dưỡng trí tuệ, lòng từ bi và hạnh phúc. Địa Tạng còn dạy rằng, người hiểu ham muốn, không chạy trốn, không bám chặt là người tự do giữa thế gian, như hoa sen nở giữa bùn mà không vấy bẩn. Đại chúng thân mến, hãy thử thực hành từng hơi thở, từng hành động để thấy ham muốn không còn là gánh nặng mà trở thành bạn đồng hành khôn ngoan. Đại chúng thân mến, chúng ta đã học cách nhận diện ham muốn, không đồng nhất với nó và chuyển hóa năng lượng khát khao thành trí tuệ và hành động tích cực. Bây giờ, tôi muốn dẫn đại chúng đi vào thực chứng, nơi buông bỏ ham muốn trở thành trải nghiệm sống hàng ngày. Thực chứng đầu tiên là tâm thanh thản, không bị chi phối. Khi đại chúng không còn bám chặt vào mọi khát khao, tâm trở nên nhẹ nhàng. Không còn căng thẳng vì muốn sở hữu hay đạt được, không còn lo lắng khi chưa đạt và không còn thất vọng khi mất đi. Một ví dụ. Một cô gái trẻ luôn muốn mua nhà, muốn thành công trong công việc, muốn được người khác công nhận. Khi cô thực hành buông ham muốn, mục tiêu vẫn còn, nhưng cô không bị áp lực hay lo âu. Cô hành động với trí tuệ, với nỗ lực, nhưng tâm bình an hơn. Khi thất bại hay mất mát xảy ra, cô tiếp nhận nhẹ nhàng và tiếp tục bước đi. Đại chúng thấy không? Ham muốn khi buông không còn là xiềng xích mà trở thành nguồn sáng dẫn đường cho trí tuệ và bình an. Thực chứng thứ hai là sống trọn vẹn hiện tại. Ham muốn kéo ta vào tương lai hoặc so sánh hiện tại với điều chưa đạt được. Khi buông ham muốn, ta sống trọn từng khoảnh khắc. Ăn uống với trọn vẹn ý thức. Trò chuyện với người thân bằng trọn tâm. Làm việc, học tập, nghỉ ngơi đều với tinh thần tự do và an lạc. Đại chúng ạ, hiện tại là tất cả những gì chúng ta thực sự có. Khi ham muốn tan biến, hiện tại trở nên sáng rõ và giàu hạnh phúc. Thực chứng thứ ba là tự do trong quan hệ và hành động. Không còn chấp trước, không còn ganh đua, không còn so sánh, ta yêu thương và quan tâm tự nhiên. Ta không điều kiện hóa hạnh phúc hay yêu thương, không trói buộc người khác, không tự trói mình. Ta hiện diện, cho đi và nhận lại một cách chân thành, tự do và thanh thản. Địa Tạng Vương dạy, ai buông bỏ ham muốn, người đó sống giữa thế gian, nhưng tâm vẫn tự do như sen giữa bùn mà không vấy bẩn. Một thực hành đơn giản. Khi ham muốn xuất hiện, thở sâu, nhận diện. Con thấy khát khao này, nhưng nó không kiểm soát con. Hành động với tỉnh giác, không để khát khao chi phối, không bị lệ thuộc, không đánh mất bình an. Mỗi hơi thở, mỗi hành động là một lần thực chứng tự do, một lần trải nghiệm bình an và trọn vẹn. Nếu đại chúng cảm nhận được năng lượng này, xin gieo duyên ngay. Đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Nhấn like và chia sẻ bài pháp này để nhiều người học cách buông bỏ ham muốn, sống tự do và thanh thản. Một hành động nhỏ hôm nay có thể mở ra tự do tinh thần cho cả đời ai đó đang bị chấp trước trói buộc. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát. Phần 7.
buông bỏ sân hận, nuôi dưỡng lòng từ bi và trí tuệ. Đại chúng thương mến, chúng ta đã cùng nhau đi qua quá khứ, sợ hãi và ham muốn, học cách buông bỏ và sống tự do, bình an. Giờ đây, tôi muốn dẫn đại chúng vào một khía cạnh quan trọng, sân hận, thứ đốt cháy tâm, làm mờ trí tuệ và hủy hoại hạnh phúc. Sân hận xuất hiện dưới nhiều hình thức. Giận dữ với người khác, với chính mình. Oán trách cuộc đời, trách số phận, trách hoàn cảnh. Hậm hực, ganh ghét, đố kỵ trong thầm lặng. Đại chúng ạ, sân hận là ngọn lửa tiêu hao năng lượng, khiến tâm không bình an. Ta tưởng sân hận là phản ứng, nhưng thực ra ta đồng nhất với nó và để nó điều khiển hành vi, lời nói và suy nghĩ. Địa Tạng Vương dạy, ai buông bỏ sân hận, người đó gieo mầm từ bi và trí tuệ, và tâm không còn bị đốt cháy bởi ngọn lửa vô minh. Tôi kể đại chúng nghe một câu chuyện. Một người đàn ông từng bị đồng nghiệp hãm hại, lòng đầy oán giận, ngày nào cũng nhắc đi nhắc lại chuyện cũ, không ngủ được, ăn uống thất thường. Khi gặp tôi, anh hỏi, thầy ơi, còn phải làm sao để không còn giận họ? Tôi nói, giận không làm thay đổi quá khứ. Buông bỏ không có nghĩa là tha thứ cho họ, mà là trả tự do cho chính tâm con. Anh bắt đầu thực hành, nhận diện sân hận, thở sâu, nhìn thẳng vào cảm xúc mà không đồng nhất. Dần dần, tâm anh nhẹ nhàng hơn và từ bi bắt đầu nảy nở, không chỉ với người kia mà với chính bản thân. Địa Tạng Vương dạy rằng buông bỏ sân hận là nuôi dưỡng trí tuệ. Khi không bị sân hận chi phối, ta nhìn sự việc rõ ràng hơn. Khi không bị sân hận điều khiển, ta hành động với tỉnh giác và khôn ngoan. Khi không còn sân hận, lòng từ bi tự nhiên trỗi dậy và ta không còn khổ vì người khác hay chính mình. Một phương pháp thực hành đơn giản. Khi sân hận nổi lên, hít vào và nhận diện. Còn đang giận. Thở ra, tách mình khỏi cảm xúc. Cảm xúc này không điều khiển con vẫn tự do. Thay đổi năng lượng sân hận thành lòng từ bi. Con gửi đi lòng từ bi, bắt đầu từ chính bản thân và mở rộng đến người khác. Đại chúng thương mến, chúng ta đã nhận diện sân hận và hiểu rằng buông bỏ không phải là chối bỏ, mà là trả tự do cho tâm mình. Giờ đây, tôi muốn dẫn đại chúng đi vào thực hành hàng ngày để từng hơi thở, từng khoảnh khắc đều trở thành cơ hội giải phóng sân hận. Trước hết, hãy nhớ sân hận chỉ tồn tại khi ta đồng nhất với nó. Ta có thể giữ nó hay thả nó, giống như cầm một viên đá trong tay. Cầm chặt, tay mỏi đau và không thể làm gì khác. Thả ra, viên đá vẫn đó, tay ta tự do và tâm hồn nhẹ nhàng. Mỗi khi sân hận nổi lên, thực hành 3 bước đơn giản. Dừng lại và thừa nhận, hít vào và nói thầm. Con đang giận. Quan sát từ bên ngoài, thở ra và nhận ra. Cảm xúc này không phải con vẫn tự do. Chuyển hóa thành từ bi, mỉm cười trong tâm, gửi đi lòng từ bi đến người liên quan, bắt đầu từ chính mình. Đại chúng, hãy thử hình dung. Bạn bị ai đó nói lời khó nghe, trong lòng bốc lửa. Hít một hơi, nhận diện sân hận. Thở ra, tách khỏi cảm xúc, thấy nó chỉ là một hiện tượng trong tâm. Thêm một hơi thở nữa, gửi lòng từ bi đến người đó, họ cũng đang đau khổ như con chúc họ bình an. Chỉ vài hơi thở, lòng nhẹ nhàng hơn, sân hận tan đi, trí tuệ xuất hiện và tâm trở nên bình an sáng suốt. Một thực hành khác là ghi nhận sân hận mỗi tối. Viết ra những lúc ta giận dữ, bực bội trong ngày. Nhận diện nguyên nhân, cảm xúc và hành động. Thở sâu, thả bỏ và ghi chú, con học được gì từ sân hận hôm nay, con chọn bình an. Thói quen này giúp đại chúng quan sát sân hận như một thầy dạy, không phải kẻ thù, và tâm dần trở nên trong sáng, tự do. Đại chúng thân mến, chúng ta đã học cách nhận diện sân hận, tách mình khỏi nó và thực hành hàng ngày từng hơi thở để chuyển hóa. Giờ đây, tôi muốn dẫn đại chúng vào thực chứng cuối cùng,
nơi mà buông bỏ sân hận trở thành trải nghiệm sống trọn vẹn. Thực chứng đầu tiên là tâm từ bi trỗi dậy tự nhiên. Khi đại chúng không còn sân hận, lòng tự nhiên rộng mở, sẵn sàng yêu thương, bao dung và tha thứ. Ta nhận ra tha thứ không phải cho người khác mà cho chính tâm mình, để tâm không còn bị đốt cháy bởi hận thù. Một ví dụ, một người phụ nữ từng bị bạn thân phản bội, lòng đầy hận thù. Sau khi thực hành buông bỏ sân hận, cô không còn suy nghĩ trả thù hay giận dữ. Cô hành động với trí tuệ, nhìn mọi chuyện bằng lòng từ bi. Cuộc sống trở nên nhẹ nhàng, quan hệ cải thiện và tâm bình an. Đại chúng thấy không? Sân hận khi buông, tâm trở nên tự do và sáng suốt, và từ bi trỗi dậy như hoa sen giữa bùn mà không vấy bẩn. Thực chứng thứ hai là sống tự do trong mọi mối quan hệ. Khi không còn sân hận, ta không còn bị chi phối bởi lời nói, hành động hay thái độ của người khác. Ta yêu thương, quan tâm và hành xử với trí tuệ, không còn ràng buộc hay so đo. Ta là chính mình, tự do và thanh thản giữa thế gian, nhưng tâm vẫn bình yên. Thực chứng thứ ba là tâm sáng suốt và trí tuệ hiện diện. Sân hận che mờ trí tuệ, khiến ta nhìn mọi việc phiến diện, nóng nảy và thiếu khôn ngoan. Khi buông bỏ, ta thấy rõ bản chất sự việc, hành động sáng suốt hơn, quyết định đúng đắn và cảm nhận hạnh phúc sâu sắc hơn. Một thực hành đơn giản. Khi sân hận xuất hiện, hít vào nhận diện. Con đang giận, nhưng con không đồng nhất với nó. Thở ra, chuyển hóa năng lượng này thành từ bi. Con gieo đi bình an, bắt đầu từ chính mình và lan tỏa đến người khác. Mỗi hơi thở, mỗi hành động là một lần thực chứng tự do, từ bi và trí tuệ. Nếu đại chúng cảm nhận được năng lượng giải thoát này, xin gieo duyên. Đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Nhấn like và chia sẻ bài pháp này để nhiều người học cách buông bỏ sân hận và sống tự do trọn vẹn. Một hành động nhỏ hôm nay có thể mang bình an, từ bi và trí tuệ đến nhiều trái tim còn bị sân hận chi phối. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát. Phần 8. Buông bỏ chấp ngã, thấy rõ bản tánh tự do và thanh tịnh của chính mình. Đại chúng thân mến, chúng ta đã đi qua mọi nấc thang của buông bỏ, quá khứ, sợ hãi, ham muốn, sân hận và từng bước học cách sống tự do bình an. Giờ đây, chúng ta đến bước cuối cùng, bước sâu nhất, buông bỏ chấp ngã, thứ ràng buộc tâm ta và khiến ta đau khổ vô hình. Chấp ngã là gì? Là niềm tin tôi là ai, tôi phải thế này, phải thế kia. Là cảm giác tự tách biệt, tự cho mình quan trọng, tự bảo vệ cái tôi. Là khi ta sống mà không nhìn rõ bản chất vô ngã của mọi hiện tượng, mọi cảm xúc và mọi sự vật. Đại chúng ạ, chấp ngã là nguồn gốc sâu xa của mọi khổ đau. Ta bám chặt vào nó, mọi thất vọng, mọi tranh chấp, mọi tổn thương đều xuất hiện. Ta không đau vì hoàn cảnh, mà đau vì cái tôi đồng nhất với đau khổ. Địa Tạng Vương dạy, ai buông bỏ chấp ngã, người đó thấy bản tánh tự do và thanh tịnh như mặt nước lặng không vướng bùn. Tôi kể đại chúng nghe một câu chuyện. Một nhà lãnh đạo trẻ, quyền lực đầy đủ, danh tiếng vang xa, nhưng tâm lúc nào cũng bất an, lo sợ bị mất quyền lực, bị người khác đánh giá. Anh hỏi tôi, thầy ơi, con đã có tất cả, sao vẫn thấy trống rỗng và sợ hãi? Tôi đáp, vì con đồng nhất với cái tôi, quyền lực, danh vọng, thành tựu, khi cái tôi còn chi phối, tự do và bình an không thể hiện hữu. Anh bắt đầu thực hành, quan sát tâm, nhận diện chấp ngã, thở vào nhận biết, thở ra thả lỏng, không bám. Dần dần, quyền lực vẫn còn, nhưng tâm anh bình an, sáng suốt và tự do. Một phương pháp thực hành đơn giản. Khi ý nghĩ tôi, của tôi phải xuất hiện, hít vào nhận diện. Con đang đồng nhất với cái tôi này. Thở ra, tách khỏi chấp ngã. Cái tôi không kiểm soát con vẫn tự do. Quan sát mọi hiện tượng và cảm xúc như một dòng nước chảy, không bám, không chống cự, tâm tự nhiên thanh tịnh.
Đại chúng thương mến, chúng ta đã nhận diện chấp ngã và hiểu rằng buông bỏ không phải là xóa bỏ bản thân, mà là giải phóng tâm khỏi ràng buộc của cái tôi. Giờ đây, tôi muốn dẫn đại chúng vào thực hành hàng ngày, để từng hơi thở, từng khoảnh khắc đều là cơ hội buông bỏ chấp ngã và sống tự do. Trước hết, hãy nhớ, cái tôi chỉ tồn tại khi ta đồng nhất với nó. Ta nghĩ tôi phải như thế này, tôi phải có như thế kia, và tâm bị ràng buộc, phiền não xuất hiện. Khi tách ra khỏi cái tôi, mọi việc trở nên sáng suốt và nhẹ nhàng. Mỗi khi ý niệm tôi, của tôi phải xuất hiện, thực hành 3 bước đơn giản. Dừng lại và nhận diện, hít vào, thầm nhủ: còn đang đồng nhất với cái tôi này. Quan sát từ bên ngoài, thở ra, tách khỏi cảm xúc. Cái tôi không kiểm soát con vẫn tự do. Hòa mình với dòng chảy của hiện tại, quan sát mọi cảm xúc, mọi sự vật, mọi con người như dòng nước chảy, không bám, không chống cự, tâm tự nhiên thanh thản. Đại chúng, hãy thử hình dung. Khi ai đó phê bình hay chỉ trích, thay vì sân hận hay tự vệ, ta hít vào nhận diện, con thấy cái tôi đang nổi lên. Thở ra, tách khỏi nó, cái tôi này không kiểm soát con. Quan sát và hành động với trí tuệ, từ bi, không bị cái tôi chi phối. Kết quả sẽ là một tâm bình thản, tự do, không bị tổn thương bởi lời nói hay hành động của người khác. Một thực hành khác là ghi nhận chấp ngã mỗi tối. Viết ra những lúc cái tôi chi phối trong ngày, con muốn được khen ngợi, con muốn người khác công nhận con. Nhận diện, thở sâu, thả bỏ, con nhìn thấy chấp ngã, nhưng con không đồng nhất với nó. Ghi chú, con học được gì hôm nay, con chọn tự do. Thói quen này giúp đại chúng quan sát chấp ngã như một hiện tượng, không phải bản thân, và tâm dần trở nên trong sáng, thanh tịnh. Đại chúng thân mến, chúng ta đã nhận diện chấp ngã, thực hành từng hơi thở, từng khoảnh khắc để tách khỏi nó. Giờ đây, tôi muốn dẫn đại chúng vào thực chứng cuối cùng, nơi mà buông bỏ chấp ngã trở thành trải nghiệm sống trọn vẹn và tự do tuyệt đối. Thực chứng đầu tiên là tâm thanh thản và tự do tuyệt đối. Khi không còn đồng nhất với cái tôi, đại chúng không còn bị ràng buộc bởi những lời khen chê, những so sánh hay sự phán xét của người khác. Tâm trở nên nhẹ nhàng, rộng mở và sống trọn vẹn từng khoảnh khắc hiện tại. Một ví dụ, một thiền sinh từng luôn tự ti, lo sợ người khác đánh giá và cố gắng chứng minh mình. Sau khi thực hành buông bỏ chấp ngã, cô không còn sợ bị từ chối hay thất bại. Cô sống trọn vẹn, tự tin nhưng không bám, bình an nhưng không thỏa mãn cái tôi. Tâm cô sáng suốt, tự do và thanh tịnh. Đại chúng thấy không? Tự do xuất hiện khi ta buông bỏ cái tôi, khi mọi khổ đau do chấp ngã tạo ra tan biến. Thực chứng thứ hai là nhìn mọi sự vật, mọi cảm xúc và mọi con người rõ ràng như nó vốn có. Không còn cái tôi che mờ, không còn cảm giác bị đe dọa hay thiếu thốn. Mọi hành vi, lời nói, mọi trải nghiệm đều trở thành bài học, cơ hội để thực hành từ bi và trí tuệ. Thực chứng thứ ba là bản tánh tự do và thanh tịnh hiện diện. Không còn chấp ngã, tâm trở nên như mặt nước tĩnh lặng, trong suốt, sáng rõ, không vướng bùn. Tâm không còn lo lắng, không còn sợ hãi, không còn đau khổ vô minh. Đại chúng sống trọn vẹn, hiện tại sáng tỏ và nhận ra rằng tự do, bình an và hạnh phúc vốn luôn sẵn có trong bản tánh của mình. Một thực hành đơn giản cuối cùng. Khi cái tôi nổi lên, hít vào nhận diện. Con đang đồng nhất với cái tôi này. Thở ra, tách khỏi nó. Cái tôi không kiểm soát con vẫn tự do. Quan sát mọi hiện tượng như dòng nước chảy và sống với bản tánh thanh tịnh, tự do, không bị ràng buộc. Nếu đại chúng cảm nhận được năng lượng giải thoát này, xin gieo duyên ngay. Đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Nhấn like và chia sẻ bài pháp này để mọi người học cách buông bỏ chấp ngã, thấy rõ bản tánh tự do và thanh tịnh.
Một hành động nhỏ hôm nay có thể mở ra tự do và bình an cho cả một cộng đồng đang bị chấp ngã trói buộc. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát.